Sau quá trình cắt gọt và xử lý toàn bộ trái cây, sau đây chúng ta sẽ bỏ tất cả những nguyên liệu này, gồm có dứa, dưa hấu, xoài, đu đủ và trái chóc mao này và 2 chai siro nữa. Chúng ta sẽ bỏ tất cả những nguyên liệu này vào máy xay sinh tố khổng lồ. Vâng, bắt đầu. Xin chào tất cả mọi người, chào mừng tất cả mọi người đã đến với channel của mình. Và hôm nay bọn mình sẽ làm một món ăn vô cùng đặc biệt, đó là món sinh tố. Và điểm đặc biệt của món ăn này đó là không phải xay ở máy sinh tố bình thường, nó sẽ được làm ở máy trộn bê tông. Vâng, và đây là những nguyên liệu để chúng ta làm món sinh tố đặc biệt ở máy xay sinh tố cũng rất đặc biệt. Những nguyên liệu chúng ta gồm có dưa hấu, đu đủ, mít, 2 chai siro dâu, xoài và đặc biệt là có cái loại quả mà ở quê mình gọi là quả chóc mao. Quả chóc mao tất cả nhiều bạn sẽ không biết, nhưng quả đây là ở quê mình có rất nhiều. Quả chóc mao, quả đây là hoàn toàn tự nhiên. Vâng, bây giờ chúng ta sẽ cắt tất cả những đây và để chuẩn bị cho một món sinh tố đặc biệt của chúng ta. Sau quá trình cắt gọt và xử lý toàn bộ trái cây, sau đây chúng ta sẽ bỏ tất cả những nguyên liệu này, gồm có dứa, dưa hấu, xoài, đu đủ và trái chóc mao này
và 2 chai siro nữa. Chúng ta sẽ bỏ tất cả những nguyên liệu này vào máy xay sinh tố khổng lồ. Vâng, bắt đầu. bây giờ chúng ta đã có sản phẩm, đó là một rùa sinh tố rất hấp dẫn. Rất là mát. Cảm
ơn mọi người đã theo dõi video của mình. Và nếu video này hay thì rất mong các bạn đăng ký, like và chia sẻ ủng hộ mình nhé. Ok.